lo chi trái tim anh luôn thật lòng. Không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Tình giấc người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên.
Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Ngày vui hạnh phúc có anh và có em, đến nhau ta ước thề mãi.
cô sau, đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mộng tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao? Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay là xa bao giờ.
Xin được hân hoan chào mừng tất cả quý ông bà cùng toàn thể quý vị khách quý và các bạn trẻ đang có mặt trong ngày vui hạnh phúc tân hôn của chú rể Việt Côn sánh diện cùng với cô dâu Khánh Hòa. Lời đầu tiên cho phép ban tổ chức và những người thực hiện chương trình Anh Tuấn và Huyền Thương thay lời cho ekip thực hiện chương trình ngày hôm nay xin được gửi lời trân trọng kính chào mừng tất cả quý ông bà cùng toàn thể quý vị khách quý và các bạn trẻ đang có một ngày vui hạnh phúc trong năm và một lời kính chúc sức khỏe, lời chào nồng nhiệt, tân thương hạnh phúc và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý ông bà, chúng ta đang sống trong những ngày đầu tiên của xuân mới, xuân kỷ hợi năm 2019, đặc biệt để lại cho mỗi con người chúng ta một tình yêu đẹp, một hạnh phúc và đầy những kỷ niệm chất chứa trong cung lòng. Đặc biệt qua ngày vui tân hôn của chú rể hôm nay cũng là một câu chuyện của tình yêu. Sau đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng lắng nghe đôi dòng tâm sự cảm xúc về hè qua thu đến đông sang xuân lại về. Đó cũng chính là quy luật tất yếu của đất trời. Vạn vật có thể đổi rời theo năm tháng bởi những bước đi vĩnh hằng của thời gian. Duy chỉ có một điều không bao giờ thay đổi, đó cũng chính là tình yêu, là niềm tin vào một ngày mai ngập tràn hạnh phúc. Chính vì vậy mà mỗi ngày trôi qua, ta lại thầm cảm ơn đời mỗi sớm mai thức dậy, ta có thêm ngày mới để yêu thương. Hãy luôn trao cho người mình yêu thương những cái ôm thật chặt, những lời nói ngọt ngào. Vì biết đâu, một nụ cười có thể làm thay đổi một ngày, một cái ôm có thể làm thay đổi một tuần, và một câu nói có thể làm thay đổi cả cuộc đời. Và được sự cho phép của hai bên gia đình, được sự chấp thuận của chính quyền sở tại địa phương, hôm nay ngày lành tháng tốt, hai họ long trọng tổ chức lễ tân hôn cho chú rể Việt Côn sẵn duyên cùng với cô dâu Khánh Hòa. Và tất cả những cánh đẹp hồng trên muôn nẻo đường mà quý vị chúng ta đang ngồi ở đây để cùng chung vui hiện diện và chúc mừng cho đôi bạn, đó cũng chính là lý do mà tất cả quý vị chúng ta hãy trao gửi cho nhau trong đầu xuân mới, hãy trao gửi cho đôi tân hôn một tràng vỗ tay thật lớn nồng nhiệt để chúng ta cùng gửi lời chúc thần tiên mà chúng ta đang đón chờ cô dâu lung linh huyền diệu đẹp thay cho những bước chân đầu tiên của ngày hạnh phúc. Giờ đây xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng trao tặng ít phút nước mắt về nơi trung tâm sân khấu của gia đình chúng tôi bằng nơi cánh cổng hoa thiên đường đang được rộng mở để chào đón những nhân vật đặc biệt hạnh phúc nhất, lung linh nhất và đẹp nhất trong ngày hôm nay. Đó là sự hiện diện của chú rể Việt Côn sánh diện cùng với cô dâu Khánh Hòa. Kính thưa tất cả quý vị khách quý, như một quy luật của cuộc sống, ai trong mỗi chúng ta cũng sẽ được trải qua cái khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời, khoảnh khắc được nắm tay người mình yêu dấu đi trong ngập tràn hạnh phúc. Và giây phút này đây, trước sự chứng kiến sẻ chia của tất cả quý vị, thì chú rể Việt Côn và cô dâu Khánh Hòa của chúng ta, họ cũng đang đặt về càng ngắm càng nơi ngất lòng qua bao tháng đợi ngày mong. Ấy hạnh phúc đó, chúng tôi xin được cảm ơn tất cả quý ông bà, đặc biệt gửi đến song thân phụ mẫu của chú rể và cô dâu. Xin cho hai con được đứng trên sân khấu này gửi lời chào thật tươi và xin được cúi đầu chào tất cả quý vị. Xin mời chú rể cô dâu hai bọn chúng ta nở nụ cười và xin được cúi đầu chào tất cả quý ông bà trong ngày vui hôm nay. 1, 2, 3 cúi đầu chào. Dạ vâng, kính thưa tất cả quý vị khách quý, lên non thì mới biết non cao, có con thì mới biết được công lao của mẹ thầy. Dựng vợ gả chồng cho con cái, xưa nay là nghĩa vụ, là trách nhiệm, nhưng cũng chính là niềm hạnh phúc của những bậc làm cha, làm mẹ. Trải qua một thời gian dài nuôi con vất vả khôn lớn, thì giờ đây các bậc sinh thành của cô dâu và chú rể đang được cảm nhận niềm hạnh phúc ngọt ngào khi được chứng kiến ngày con cái của mình khôn lớn, trưởng thành, thành gia lập thất. Và trong cái khoảnh khắc đáng nhớ nhất của cuộc đời thì cũng chính là khoảnh khắc mà cô dâu và chú rể cũng muốn tỏ lòng tri ân chân thành đến các bậc song thân phụ mẫu yêu dấu. Chính vì vậy mà theo sinh tân mẫu của cô dâu và chú rể cũng chính là những nhân vật chính tiếp theo mà chúng tôi cũng xin được giới thiệu và mời về sân khấu ngay sau đây. Về phía gia đình họ nhà trai, chúng tôi xin được hân hoan chúc mừng và mời lên sân khấu sự hiện diện của gia đình ông Nông Văn Hải và bà Trần Thị Lý, cư ngụ tại thôn 4, xã Đắk Rông, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông. Xin một tràng vỗ tay thật lớn để chúng ta chào đón gia đình họ nhà trai và cũng chính là song thân phụ mẫu rất bậc mến yêu của chú rể Việt Côn. Xin mời. Dạ vâng, kính thưa tất cả quý vị, và song hành cùng với họ nhà trai đó cũng chính là phái đoàn họ nhà gái. Và về phía họ nhà gái, chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu sự hiện diện của ông Lê Văn Chuyên và bà Trần Thị Phượng, thường trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cũng chính là thân sinh thân mẫu của cô dâu Khánh Hòa.
cũng xin toàn thể hội trường hãy dành là chúc ba thì xuân họp một nhà, hôn lễ hạnh phúc bây giờ là đây, ngày tình yêu lên ngôi của chú vị vị tôn và cô dâu trời, nghĩa mẹ thì sâu thẳm biển khơi muôn trùng. Giờ đây hạnh phúc được lan tỏa qua tình yêu và những lời chung vui và chúc mừng của ba mẹ dành tặng cho hai con. Và để tiến về sân khấu thay lời cho hai bên gia đình, chúng tôi xin được trong hành đồng kính mời hai vị đại diện cho hai họ cùng tiến bước về sân khấu ngày hôm nay. Về phía gia đình họ nhà trai, chúng tôi xin mời sự hiện diện của ông Hoàng Văn Tám, đại diện cho gia đình của họ nhà trai. Xin mời ông. Và xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Xuân Tài, là vị đại diện cho phái đoàn họ nhà gái, cùng tiến về sân khấu để ra mắt toàn thể hôn trường. Điều này để gửi muôn lời hoa, để gửi muôn lời chúc phúc cho đôi bạn. Tuy nhiên trước khi đến với những lời bày tỏ của tất cả quý vị chúng ta dành tặng cho gia đình, thì xin mời toàn thể quý vị chúng ta đón nhận tâm tình từ phía đại diện cho hai họ chúng tôi, đặc biệt là qua sự đón tiếp rất đồng hậu tại địa chỉ của xã Đắk Rông tân yêu này, những con người tại tỉnh Đồng Nai về làm khách mời và cùng chúc vui và chúc mừng cho hai họ chúng ta. Xin phép được trân trọng kính mời đại diện của họ nhà gái có lời tâm giao phát biểu đến tất cả quý vị khách quý đang nhìn. Thay mặt họ nhà gái, hân hoan kính chào họ nhà trai cùng toàn thể bà con cô bác cùng về dự lễ tân hôn hôm nay. Kính thưa các vị khách quý cùng toàn thể các bạn, trong giờ phút tân hôn của hai cháu Việt Côn và Khánh Hòa, họ nhà gái chúng tôi không biết nói gì hơn, chỉ biết cảm ơn họ nhà trai đã tổ chức một buổi lễ tân hôn hôm nay thật hoành tráng. Kính thưa quý vị các bạn, trong thời phút này thì chúng tôi cũng chỉ biết cảm ơn các vị khách quý cùng toàn thể các bạn đã bớt chút thời gian và ngọc của mình không quản ngại đường xa xa xôi để đến dự buổi lễ tân hôn của hai cháu. Sự hiện diện của quý vị và các bạn là niềm vinh hạnh cho gia đình họ nhà gái chúng tôi. Sau đó thì cảm ơn, kính chúc quý vị cùng các bạn một năm mới an lành, hạnh phúc và thành công. Để dặn dò có đúng không ạ? Và ngay sau đây cho phép chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Hoàng Văn Tám sẽ đại diện cho phái đoàn họ nhà trai cũng có đôi lời gửi đến tất cả quý vị khách quý. Xin được trân trọng kính mời ông ạ. Lời đầu tiên cho phép Hoàng Tám gửi đến hôn trường cưới một lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa các cụ, kính thưa các ông các bà, kính thưa quý cô dì chú bác, kính thưa quan viên hay họ. Trong quá trình một thời gian tìm hiểu, được sự đồng ý của hai cháu và nhất trí của hai bên gia đình và chính quyền địa phương, vì vậy hôm nay hai gia đình chúng tôi chọn được ngày lành tháng tốt tổ chức một buổi lễ tân hôn cho con. Cảm ơn các vị khách quý không quản ngại đường xá xa xôi bớt chút thời gian và ngọc tới dự và chung vui cùng gia đình chúng tôi. Vâng, kính thưa hôn trường cưới, hôm nay là một ngày lễ trọng đại của hai con hai cháu chúng tôi. Tôi là một người dượng, xin chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc cho hai gia đình mãi mãi bền chặt tình thông gia. Xin chúc cho các vị dùng một bữa tiệc thật ngon miệng và tràn đầy niềm vui. Xin trân trọng và trân trọng cảm ơn. Những tràng vỗ tay thật lớn của quý vị để chúng ta cùng chào mến cho hai cháu bước vào con đường của tình yêu, đỉnh cao hôn nhân và gia đình. Và đầu này xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng ghé bước về bên táp bánh, ta trong tay hẳn. Và chú rể trong tay sẻ chia chiếc bánh cưới ngọt ngào, tượng trưng cho việc sẻ chia những nỗi buồn, những khó khăn, những niềm vui trong cuộc sống. Đúng là thương nhau thì chiếc bánh sẻ đôi, từ nay ta sẽ bên nhau trọn đời. Xin được hiểu được, xin mời chú rể và cô dâu chúng ta ghé về bên tháp rượu ngọt ngào, ta trong tay. Kính thưa tất cả quý vị, những cung tàu rượu đang chảy, đồng ý những nước trà mật ngọt, nó thì sẽ tô điểm cho vị cuộc sống mai sau. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình.
rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Trời sáng trăng mình bên nhau cùng hòa chung câu hát hướng xuân tình đa...
lòng em nghe sao xuyên. Ta say cùng ánh trăng, cùng muôn sao lấp lánh trên trời cao. Sao hỡi hãy sáng soi tình ta. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, rượu hồng vui pháo cổ, muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta, tình nồng hương phơi phới. Em cần anh không để thương suốt ta ngày anh dần. Hãy quên đi ngày mai.
Cảm ơn cô rất là nhiều đã mang lại bầu không khí thật tươi vui, thật đẹp hơn nữa. Thank you.
ngày mai. Ta yêu mình, ta yêu đời, ta yêu mình tình được phai. Xin em đừng qua vùng cỏ hoa, xin em đừng để những câu chuyện say hoa ca vì tình nào không vào đam mê. Hãy xin em dù tình yêu về đời khen che, ta thương nhau giữ trong tình quên. Trên đường công phận vui ta người thân, dấu chân xưa ghi lại đôi ta yêu nhau vậy ấy. Mắt em bay vì anh, mắt anh đưa vì em, chung bước vì yêu. Có đem yêu anh nhiều được vì anh hay là thôi, gió đưa anh quay về trong đêm xa xăm miền tôi. Mắt một giờ còn đây, chiếc hôn tại vùng bay, bay xa tầm tay. Không xa cách chùa này cùng như nhau mãi. Hai em vì tình yêu anh sẽ chờ em gió bóng bay mà thứ tha trong ngày ấy. Nơi đây mình anh tìm bóng em như chim lạc lối. Ngày chờ em có mưa chờ đầu giấc mơ xuất xa ra chưa dứt mơ buồn. Nếu dù là xa ở nơi đâu anh xin được yêu, sao dù thật xa nữa đưa ta yêu nhau thật sâu. Muốn nghỉ chiều không xa cách chùa này cùng như nhau mãi. Gọi mưa thu đến khắp trời, nắng vẫn còn gọi mưa chân đến cuối đời. Thì em ơi xin người nhớ lo âu, vì cuộc đời còn bao nắng ấm. Nước vẫn còn một màu xanh biết thua nào, xin người nhớ lo âu, vì cuộc đời còn bao nắng ấm. Yêu một mình trên phố năm trưa là cứ nhớ đêm đâu người. Rồi một ngày em bỗng đi qua, người ấm con tim lẻ loi. Lúc đi qua anh mất đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con tim không còn trao về, con tim không còn trao trong mai xa mù cơi. Lòng ngập ngừng nơi tiếng yêu em, nơi yêu anh chân thành. Còn chỉ bằng danh bước bên nhau, một năm mới đang bằng đằng sau. Tình ngọt ngào em đã cho anh, làm trái tim anh đổi thay. Giờ mình cùng anh đang có em, khiến anh ngỡ ngàng. Vội cho đêm đông người đem tình yêu dưới tay, tấm tương bao đôi nhân tình đang đùa vui đắm say. Cánh đồng đo tay đến tay, còn đang nghe tiếng cách đây. Tình yêu chúng ta những ngày sau vẫn qua trời chính là nghiêm lung linh. Thì thầm anh nói với em một lời, em có biết được trái tim anh như mình em. We'll be right back.
ngắm con tim lẻ loi. Lúc tuyệt pha, anh mắt đam mê, trái tim đôi ta không đời. Con tim không còn trao phết, con tim không còn đau trong mái trao buồn cười. Đông mà buồn, anh tiếng yêu em, lời yêu ấy chết đã chân thành. Còn chỉ bận, anh bước bên nhau, cùng ấm anh trăng bằng ngàn sao. Tình ngọt ngào em đã tới, làm trái tim anh đổi thay. Đêm anh cùng anh đã có em, khiến anh lo lắng. Bỏ cho em đông người, em tình như giấy trắng. Tấm tấm nhau đôi nhân tình đang đổ vội đã phút say. Cánh đồng đau đây đến tây, đột ngột nghe tiếng ngắt ngây. Tình này đó em thèm anh không bao giờ phai. Lúc khi đang đỉnh cao thì coi tình như đúng ta. Những ngày trôi băng qua đời chỉ là im lùm lên. Bây giờ anh nói với em một lời, em có biết được trái tim anh yêu mình em. Có gia đình đông người đem tình yêu giấc trăng. Tất cả mưa nói nhân tình đang còn vui đắm cháy. Cành nồng tao tay đến tay, đột đàn nghe tiếng đất vui. Tình này trao em thì mãi không bao giờ phai. Ước khi đang nhận đàn coi tình yêu chúng ta. Những ngày trôi băng qua đời chỉ là im lùm lên. Một lời, em có biết được trái tim anh yêu mình em. Em bảo anh nếu em là nữ hoàng, anh tên gì thì em cũng ban cho. Nhưng nói chưa có mừng hay đâu nhé. Để vua thường hay chồng làm công phê. Từ nhiều hôm anh nghe đến năm em, sợ mẹ trai chiến chúa đôi mình. Anh nói với xưa đây cô bạn học, đã lâu rồi con mới được gặp nhau. Cứ mỗi tháng anh lại ghé thăm em, sau mỗi tuần anh đến thăm một lần. Tôi quen dần, làm sao anh lại đến, nên đang chỉ thấy ghé vào nhà.
này, trái tim này không chỉ một lời. Dù phải siêu trần luôn muốn nhưng kiếm vẫn yêu một mình anh thôi. Cho dù mai vẫn còn đôi rồi, trái tim này cũng chỉ một lời. Dù phải siêu trần luôn muốn nhưng kiếm vẫn yêu một mình anh thôi. Nghe nói cả mơ xa lắm, ta cuối cùng ban đầu một lần chỉ được xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Vui mang theo sông ống đắp bên trắng kinh tôi chờ
còn là nắng ơi. Sóng vẫn còn đời tôi chắc chắn nhiều, nước vẫn còn đời tôi chắc chắn như nào. Dòng sông thương vẫn là nắng với mai tôi hoài về phía ta. Dòng tôi hót lên nào đời tình tha thiết, tôi hót lên nào lời đừng buồn tôi. Hát lên đi cho thêm vui nhói vui chơi là ngày sẽ mừng mơ. Tôi là người lắm sắc trong đường dài phía trước, mà lối đi về đặt đời phải đi. Tôi hát lên xưa ta như ba nỗi buồn mà cũng sắp đến niềm vui. Em yêu đang hạnh phúc cho đời tình người cùng tôi vui xuân và nhớ đun đầy cà phê mùa xuân say ca nắng hồng mời đêm cho tình yêu được trái trong hoa cổ thụ đang hạnh phúc cho đời nhớ nghe em yêu. Tháng hạnh phúc cho đời thì người đừng quên tôi ơi. Còn nhớ phút giây gặp gỡ tình yêu qua nương nắng đời. Còn nhớ phút giây gặp gỡ tình ta không tươi nắng hồng. Chúng ta đến bên em giang chân tuyệt vời. Chúng ta đến bên người, người mà em chơi chưa. Và nhớ phút giây gặp gỡ mùa xuân say trắng nắng hồng người đến cho em. Vì em làm thơ tình ấy, anh sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chắm đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù ngàn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi.
trời cao thành vương miền xa. Khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chấm đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù ngàn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi.